cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma oan hồn trong gốc đa trăm năm. Ngôi làng Bình An có một cây đa cổ thụ hơn trăm năm tuổi. Thân cây xù xì, rễ lớn ngoằng ngoèo, tán lá rậm rạp che khuất cả bầu trời. Người dân làng kiêng kỵ không ai dám đến gần sau khi mặt trời lặn. Họ nói rằng mỗi khi có bão lớn, từ gốc đa lại vang lên những tiếng khóc ai oán. Chuyện bắt đầu từ một đêm giông bão cách đây nhiều năm. Hôm đó trời tối đen như mực, mây vần vũ kéo đến che lấp cả ánh trăng. Gió rít từng cơn lạnh buốt, rồi mưa trút xuống như thác đổ. Tiếng sấm rền vang, chớp sáng lóe lên chiếu vào gốc đa già cỗi. Ngay lúc ấy, một tia sét khổng lồ giáng xuống thân cây, làm cành lá rung chuyển dữ dội. Giữa cơn bão, người ta nghe thấy tiếng gào thét xé lòng của một người con gái, hòa lẫn với tiếng gió gào rú, nhưng không ai dám ra khỏi nhà. Sáng hôm sau khi trời hửng sáng, dân làng kéo nhau ra xem cây đa có bị cháy không. Nhưng thay vì thấy dấu vết cháy xém, họ phát hiện dưới gốc cây loang lổ những vệt máu tươi thấm sâu vào rễ cây và đất đá xung quanh. Một số người quả quyết đã nhìn thấy bóng trắng thấp thoáng giữa những tán lá đêm qua. Người già trong làng lặng lẽ chắp tay khấn vái thì thầm, lời nguyền vẫn còn, oan hồn ấy chưa siêu thoát. Kể từ ngày đó, không ai dám bén mảng đến cây đa khi trời mưa lớn nữa. Nhưng bí ẩn về vệt máu dưới gốc cây chỉ mới là khởi đầu. Sau đêm bão tố kinh hoàng, chuyện về vệt máu dưới gốc đa lan truyền khắp làng Bình An. Người ta đồn rằng oan hồn của cô gái năm xưa đã trở về đòi mạng. Nhưng không ai dám nhắc đến tên cô, như sợ chỉ cần gọi lên, hồn ma sẽ xuất hiện ngay bên cạnh. Đêm hôm đó, Lâm, một chàng trai trẻ trong làng, quyết định cùng hai người bạn đến gốc đa để kiểm chứng lời đồn. Họ mang theo đèn pin, dao nhỏ để phòng thân và một ít muối gạo, thứ mà người già thường nói có thể xua đuổi ma quỷ. Khi đến nơi, mặt đất dưới gốc đa vẫn còn ẩm ướt vì cơn mưa hôm trước, nhưng điều làm cả ba rùng mình là những vệt máu đỏ sậm vẫn chưa khô, như thể chúng vừa mới xuất hiện. Không gian yên tĩnh đến lạ, chỉ có tiếng gió rít qua từng kẽ lá. Bỗng nhiên một cơn gió lạnh lẽo quét qua, làm đèn pin của Lâm nhấp nháy rồi vụt tắt. Cả ba đứng chết lặng, bóng tối bủa vây xung quanh. Một tiếng cười khe khẽ vang lên từ đâu đó. Ai vừa cười? Một người bạn của Lâm lắp bắp, giọng run rẩy. Lâm siết chặt con dao trong tay, nhưng bàn tay anh chợt lạnh ngắt khi nhận ra có một bàn tay khác đang nắm lấy cổ tay mình. Anh hoảng hốt quay lại, nhưng không có ai cả. Ngay lúc đó, từ thân cây đa, một bóng trắng mờ ảo xuất hiện. Đó là hình dáng của một người con gái, tóc dài che kín mặt, váy áo trắng rách dưới. Bàn chân cô ta lơ lửng trên mặt đất. Rầm, một tiếng động lớn vang lên như có thứ gì đó vừa rơi xuống từ trên cao. Khi nhìn lên, cả ba tái mặt, một sợi dây thòng lọng đang lủng lẳng trên cành cây, ngay phía trên đầu họ. Không ai bảo ai, cả ba hét lên rồi bỏ chạy thục mạng. Nhưng khi vừa chạy được vài bước, Lâm nghe thấy giọng nói ai oán ngay sau lưng. Các người cũng sẽ không thoát đâu. Lâm và hai người bạn cắm đầu chạy, nhưng càng chạy, hơi lạnh phía sau càng bám giết. Bóng đêm như siết chặt lấy họ, gió rít từng cơn, mang theo những tiếng cười ghê rợn vang vọng từ phía gốc đa. Bất ngờ, Lâm vấp ngã. Đèn pin trên tay rơi xuống đất, lăn vài vòng rồi dừng lại ngay trước một đôi chân trắng toát. Hơi thở Lâm nghẹn lại khi nhận ra đó không phải chân người sống. Bàn chân tím tái, trơ xương, có những ngón chân co quắp như đang bị treo lơ lửng giữa trời. Lâm ngẩng đầu lên. Một bóng hình quen thuộc đứng đó. Người con gái mặc áo trắng với mái tóc dài che kín mặt, nhưng lần này, cô ta ngước lên nhìn thẳng vào anh. Đôi mắt trống rỗng, sâu hắm, đen ngòm như hố không đáy. Trả mạng lại cho tao. Giọng nói của cô ta vang lên khắp không gian. Một cơn gió mạnh quét qua làm bụi đất bay mù mịt. Lâm cảm thấy bàn tay ai đó lạnh buốt chạm vào vai mình. Anh hét lên, vùng dậy rồi kéo bạn bè chạy thẳng về làng. Về đến nhà, ai nấy mặt tái mét, tim đập liên hồi. Nhưng chưa kịp định thần, Lâm nhìn xuống cánh tay mình và chết sững. Trên da thịt anh xuất hiện những vết bầm tím như có ai siết chặt lấy tay mình. Người trong làng nghe chuyện đều hoảng sợ. Ông lão trưởng làng gõ mạnh cây gậy xuống đất, giọng trầm đục. Các cậu đã chọc giận nó rồi. Ông lão kể lại, cô gái đó tên Nhã, từng là một thiếu nữ hiền lành, nhưng bị vu oan là yêu nữ hại dân làng. Vào một đêm mưa bão trăm năm trước, cô bị trói vào gốc đa, chịu đòn roi đến chết. Trước khi tắt thở, cô rít lên lời nguyền. Kẻ nào đổ oan cho ta, kẻ đó sẽ không bao giờ thoát khỏi gốc đa này.
Lâm tái mặt. Anh không liên quan đến chuyện này, nhưng tại sao oan hồn lại ám anh? Ngay lúc đó, bóng đèn trong nhà vụt tắt. Trong màn tối, một tiếng thì thầm vang lên bên tai Lâm. Các người cũng sẽ không thoát đâu. Cánh cửa bất ngờ đập mạnh. Một bàn tay trắng bệch từ từ thò qua khe cửa. Sau đêm đó, Lâm rơi vào trạng thái hoảng loạn. Dù ban ngày hay ban đêm, anh luôn có cảm giác có ai đó đang dõi theo mình. Những cơn ác mộng kéo đến liên tục. Trong mơ anh luôn thấy một cô gái tóc dài, đôi mắt trống rỗng, đứng dưới gốc đa, vẫy tay gọi anh. Nhưng điều kinh hoàng chưa dừng lại ở đó. Đêm hôm ấy, Lâm quyết định ngủ chung với bạn bè. Nhưng vừa thiếp đi chưa được bao lâu, anh bỗng nghe thấy tiếng bước chân lạo xạo trên nền nhà. Tiếng bước chân trần, chậm rãi, kéo lê từng bước một. Cọt kẹt, cọt kẹt. Lâm rùng mình, tim đập thình thịch. Anh hé mắt nhìn về phía cửa sổ. Có bóng người đang đứng đó. Ánh trăng lờ mờ chiếu qua khe cửa, hắt lên một bóng hình gầy guộc, tóc dài phủ kín mặt, đôi tay buông thõng, đứng bất động giữa căn phòng. Lâm nín thở, toàn thân tê cứng. Anh quay sang lay bạn mình dậy, nhưng người bạn bên cạnh đã biến mất. Ngay lúc đó, bóng người kia từ từ quay đầu lại, nhưng không phải theo cách bình thường. Cổ nó xoay một góc 180 độ, kêu lên rắc rắc đầy ghê rợn. Đôi mắt sâu hoắm nhìn chằm chằm vào Lâm. Trả mạng lại cho ta. Lâm hét lên, lao ra khỏi giường, nhưng căn phòng đột nhiên biến mất. Anh nhận ra mình đang đứng dưới gốc đa, xung quanh là sương mù dày đặc. Phía trước, cô gái áo trắng đang lơ lửng trên cành cây, sợi dây thòng lọng siết chặt quanh cổ. Đôi mắt vô hồn nhìn xoáy vào anh, miệng cô ta từ từ nở nụ cười quỷ dị. Bất ngờ, một bàn tay lạnh buốt chộp lấy cổ chân anh, kéo anh ngã xuống đất. Lâm gào thét, nhưng không thể cử động. Bóng ma lao tới, đưa khuôn mặt sát vào mặt anh. Hơi thở cô ta lạnh như băng, thì thầm vào tai anh. Đến lượt ngươi rồi. Đúng lúc đó, Lâm choàng tỉnh. Anh vẫn đang ở trong phòng. Mồ hôi túa ra khắp người. Nhưng dưới chân giường vẫn còn dấu bàn tay in hằn trên nền đất. Oan hồn kia vẫn chưa buông tha anh. Sau cơn ác mộng kinh hoàng, Lâm ngồi thở dốc, tim đập loạn nhịp. Anh cố trấn tĩnh bản thân, tự nhủ rằng đó chỉ là mơ. Nhưng khi cúi xuống nhìn, vết bàn tay hằn trên sàn đất vẫn còn nguyên. Gió đêm bỗng rít mạnh, cánh cửa sổ tự động bật mở. Lâm giật mình nhìn ra ngoài. Cây đa cổ thụ phía xa đang lay động dữ dội, dù không có một cơn gió lớn nào khác. Rồi anh nghe thấy nó. Tiếng khóc nức nở, ai oán vang lên từ ngoài sân. Tiếng khóc mỗi lúc một rõ hơn len lỏi vào từng ngóc ngách trong căn phòng. Lâm run rẩy, mồ hôi lạnh túa ra. Anh biết rằng cô ta đang ở đó. Rồi bỗng nhiên, tiếng khóc tắt lịm. Không gian chìm vào tĩnh lặng rợn người. Lâm. Một giọng nói khẽ gọi tên anh từ sau lưng. Lâm đứng hình, cảm giác tê cứng toàn thân, hơi thở nghẹn lại. Anh biết rõ rằng đằng sau anh đang có thứ gì đó. Chậm rãi, như có một luồng khí lạnh lan tỏa khắp phòng. Tóc gáy anh dựng đứng, bàn tay nắm chặt nhưng không dám quay đầu lại. Lâm. Giọng nói đó gần hơn, gần đến mức anh có thể cảm nhận hơi lạnh phả lên gáy mình. Đột nhiên, bàn tay ai đó đặt lên vai anh. Lâm hét lên, bật dậy chạy thẳng ra ngoài, lao xuống sân mà không kịp nghĩ ngợi. Nhưng vừa bước ra cửa, rầm, cánh cửa tự động đóng sầm lại phía sau lưng, suýt chút nữa đập trúng người anh. Hơi thở dồn dập, Lâm ngước nhìn về phía cây đa. Ở đó, dưới ánh trăng lờ mờ, một bóng người áo trắng đang đứng lặng lẽ, nhìn về phía anh. Gương mặt bị che phủ bởi mái tóc dài, nhưng Lâm có thể cảm nhận ánh mắt lạnh lẽo của nó đang xuyên thấu vào tim mình. Rồi, bóng trắng từ từ giơ tay lên, chỉ thẳng về phía anh. Cùng lúc đó, một tiếng cười khẽ vang lên ngay bên tai anh, dù xung quanh chẳng có ai. Lâm đứng chết chân, hơi thở nghẹn lại. Anh muốn chạy, nhưng đôi chân như bị đóng chặt xuống đất. Bóng trắng khẽ nghiêng đầu, miệng mấp máy như đang thì thầm điều gì đó. Ngay lúc đó, một bàn tay lạnh buốt chạm vào gáy anh. Lâm cứng đờ người khi cảm nhận được bàn tay lạnh buốt đặt lên gáy mình. Hơi thở ma quái phả sát bên tai, kèm theo đó là một giọng nói khàn đặc lạnh lẽo. Ngươi phải trả lại mạng. Cổ họng nghẹn cứng, Lâm muốn hét lên nhưng không thể. Anh cảm giác một lực vô hình đang siết chặt cổ, như thể có ai đó muốn bóp nghẹt lấy hơi thở của anh. Đột nhiên, từ phía sau rắc, một bàn tay xương sẩu thò ra từ bóng tối, bấu chặt lấy vai Lâm. Anh gào lên, giật mạnh người thoát khỏi cái chạm đáng sợ ấy, rồi lao thẳng ra khỏi sân, chạy không dám quay đầu. Trời lúc này tối đen như mực, chỉ có ánh trăng mờ nhạt chiếu rọi xuống con đường làng vắng lặng. Nhưng tiếng bước chân phía sau vẫn bám theo anh. Cộp, cộp. Tiếng bước chân nặng nề lê lết trên mặt đất,
rõ ràng không phải của anh mà là của thứ gì đó khác. Lâm không dám quay đầu, chỉ cắm đầu chạy thục mạng. Nhưng càng chạy, hơi thở lạnh buốt vẫn bám theo. Trong gió, tiếng cười khẽ khẽ vang lên. Rồi đột nhiên, giấm, Lâm đập mạnh vào một thân cây, ngã nhào xuống đất. Khi ngẩng đầu lên, anh sững sờ. Anh đã chạy vòng về lại cây đa cổ thụ. Dưới gốc cây, bóng trắng đứng lặng lẽ, nhìn anh chằm chằm. Lâm hoảng loạn bò lùi, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Cô ta bắt đầu bước đến, từng bước chậm rãi, tóc tai rũ rượi, tay buông thõng và trên cổ, một vết xiết tím bầm hiện rõ trong ánh trăng mờ ảo. Ngươi không thoát được đâu. Giọng nói đó vang lên ngay sát tai, dù miệng cô ta vẫn đang khép chặt. Lâm há miệng định hét, nhưng đột nhiên cả người anh đông cứng lại. Rồi anh cảm nhận được một bàn tay lạnh ngắt từ phía sau từ từ trườn lên vai anh, siết chặt. Lâm đông cứng, cảm nhận rõ bàn tay lạnh buốt siết chặt vai mình. Cả cơ thể anh như bị một thế lực vô hình đè nặng, không thể cử động. Cô gái áo trắng cúi sát xuống, hơi thở lạnh ngắt phả vào gáy anh. Trong màn đêm tĩnh mịch, giọng nói thì thầm vang lên như từ cõi âm. Ngươi đã cướp đi mạng sống của ta. Lâm hoảng loạn lắc đầu, anh không hề giết ai cả. Nhưng bóng ma trước mặt càng ngày càng tiến sát hơn, đôi mắt trắng dã đầy hận thù xoáy sâu vào anh. Bỗng, một tia sét xé ngang bầu trời, chiếu sáng gương mặt tái nhợt, méo mó của cô ta. Cây đa rung chuyển dữ dội, những chiếc lá khô bay tán loạn. Rồi, bóng ma bỗng quỵ xuống, khuôn mặt đau đớn. Lâm nhìn thấy dưới gốc đa, một bia đá cũ kỹ khắc tên Liên và ngay bên dưới là dòng chữ mờ nhòe. Vong hồn chưa siêu thoát, mãi mãi ở đây. Lâm định thần lại, lấy hết can đảm lẩm bẩm câu cầu siêu. Ngọn gió lạnh thoáng qua rồi bóng trắng dần tan biến vào hư vô. Cây đa trở lại tĩnh lặng, nhưng trên thân cây vẫn còn in hằn dấu bàn tay máu.